thứ bắt đầu vào vài giờ trước. Đáng lẽ hôm nay là ngày nghỉ của tôi và tôi đã định nằm dài trong nhà và ăn vặt cả ngày. Tôi xách một đống đồ ăn nhẹ và đồ uống ra phòng khách, không cảm thấy hối hận chút nào về số cân mình sắp tăng lên. Tôi bật tivi và nhảy lên ghế, lướt Facebook trong khi màn hình tivi đang chiếu phim ở phía sau. Chắc phải đến khoảng 5 giờ chiều tôi mới thấy chán và quyết định duỗi chân ra một chút. Sau khi hút một điếu thuốc xả hơi, tôi quay lại và thấy bộ phim trên TV đã biến mất. Thay vào đó là bảng tin thông báo khẩn cấp với các hình chữ nhật sặc sỡ. Một giọng nam vang lên từ TV, lặp lại: không rời khỏi nhà trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Đây không phải là diễn tập. Lặp lại: đây không phải là diễn tập. 5 giây tạm dừng. Toàn dân chú ý, đây là thông báo khẩn cấp. Vì sự an toàn của riêng cá nhân bạn, hãy khóa cửa ra vào và cửa sổ ngay lập tức và không ra khỏi nhà trong bất kỳ trường hợp nào. Lặp lại: không rời nhà của bạn trong bất kỳ trường hợp nào. Đây không phải là một cuộc diễn tập. Lặp lại: đây không phải là một cuộc diễn tập. Thông báo liên tục được phát lại. Tôi lướt qua một số kênh, chỉ thấy tín hiệu tính. Ban đầu, tôi cười nhạo về tình huống ngớ ngẩn này. Chuyện này không thể là thật được, phải không? Và rồi tôi chợt nhận ra có lẽ chúng tôi đang bị tấn công. Bắc Triều Tiên hoặc có thể là một tổ chức khủng bố khác. Dù sao đi nữa, tôi đã tắt TV và quyết định khóa cửa ra vào, đóng tất cả các cửa sổ và kéo hết rèm che lại. Tuy nhiên, trước khi làm vậy, tôi khẽ liếc ra ngoài nhưng chỉ thấy một con phố vắng tanh và không có gì đáng ngờ. Tôi ngồi lại trên ghế và nhắn tin cho bạn tôi trên Facebook, hỏi xem anh ta có thấy thông báo giống như tôi không. Tuy nhiên, anh ta không trả lời và Messenger cho biết anh ta đã hoạt động trực tuyến 10 phút trước đó. Khi tôi lướt qua phần New Feed, tôi không thấy có gì bất thường trên đó về bạn bè tôi cả. Tôi lại tìm kiếm tin tức trên Google, tìm kiếm thành phố của mình, nhưng cũng không có gì. Tôi bắt đầu thư giãn một chút, bắt đầu nghĩ rằng đây thực sự là một trò đùa hoặc một lỗi kỹ thuật. Nhưng rồi tôi nghe thấy âm thanh ở bên ngoài. Nghe như tiếng ai đó đang cười khúc khích, nhưng nó chỉ kéo dài khoảng 1 giây trước khi dừng lại. Tôi nín thở và lắng nghe, có thêm một giọng cười khúc khích khác trong quá trình đó, cũng ngắn gọn và đáng sợ không kém. Và rồi có tiếng phụ nữ thét lên rồi tắt lịm. Cứ như thể người đang la hét đột nhiên bị tắt tiếng bằng nút tạm dừng. Tôi cẩn thận đến gần cửa, nhìn qua lỗ mắt thần nhưng không thấy có điều gì khác thường. Và sau đó là một tiếng hét rất ngắn khó mà nghe được. Tôi quyết định đi tới cửa sổ, nghĩ rằng mình có thể nhìn thấy nhiều hơn. Tôi từ từ kéo rèm sang một bên vừa đủ để nhìn thấy một phần đường phố và tim tôi như muốn nổ tung. Đứng ngay trước mặt tôi, kê sát mặt vào kính là một người phụ nữ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Đôi mắt của cô ấy đỏ ngầu và mở to đến mức trông như sắp bật ra ngoài. Cô ấy đang gầm gừ, nhe hàm răng dính đầy chất lỏng màu đỏ sẫm và khiến cửa sổ cứ mỗi giây lại bị phủ sương mù. Tóc cô ta rối bù và bẩn thỉu, còn móng tay thì đóng đầy bùn đất. Tôi hét lên và lùi lại, làm đổ chiếc đèn bàn của mình trong lúc đó. Tôi đứng đó một lúc, nhìn chằm chằm vào tấm rèm, biết rằng người phụ nữ đang ở ngay phía sau, vì thỉnh thoảng tôi có thể nghe thấy tiếng gõ nhẹ và tiếng cào ken két trên kính từ móng tay của cô ta. Và rồi cô ấy nói: "Mở cửa ra, làm ơn, họ sẽ tìm thấy tôi." Tôi đứng đó, chết lặng. "Làm ơn, tôi biết anh đang ở đó. Làm ơn chỉ cần mở cửa thôi." Tôi với lấy điện thoại và gọi 911 với đôi tay run rẩy nhưng lại không nghe thấy tín hiệu. Tôi cố thử vài lần nhưng chẳng có ai nghe máy. "Làm ơn, cho tôi vào. Cho chúng tôi vào." Một giọng nam thêm vào cùng với người phụ nữ ở cửa sổ. Và sau đó là một giọng nói khác ở cửa. Hết cái này đến cái khác cho đến khi toàn bộ ngôi nhà của tôi bị bao vây bởi tạp âm vang vọng của những giọng nói cầu xin, một số tuyệt vọng và một số khác thì thiếu kiên nhẫn và hung hăng. Tôi lùi lại phía cầu thang, đợi họ đi xa. Sau khoảng thời gian tưởng chừng như vô tận, từng người một bắt đầu im lặng cho đến khi chỉ còn lại tôi cùng với sự im lặng bao trùm mà tôi rất biết ơn. Có phải họ đã chán nản và quyết định để tôi yên không? Tôi quyết định ngó qua lỗ mắt thần trên cửa để xem liệu có an toàn không. Khi làm vậy, tôi đã phải cố ngăn mình thở hổn hển. Qua lỗ mắt thần, tôi có thể nhìn thấy khuôn mặt của một người đàn ông trung niên với đôi mắt đỏ ngầu, chỉ đứng đó, không cử động, nhìn chằm chằm vào cửa nhà tôi. Xung quanh anh ta là nhiều người khác,
chỉ nhìn chằm chằm vào những bức tường và cửa sổ. Tôi lùi lại và cứ vài phút lại khẽ tiến đến gần cửa. Họ đã đứng trước nhà tôi được 5 tiếng rồi. Tôi đã chờ đợi và chờ đợi. Tôi ngơ ngẩn liên tục nhìn ra ngoài để xem liệu họ đã đi chưa. Bên ngoài gần như tối om và tôi cảm thấy như mình đang mất trí. Tôi thậm chí còn định mở cửa vì nghĩ rằng họ có thể không muốn làm hại mình. Và tôi chọn phương án cuối cùng là giữ chặt con dao làm bếp để có thể cố gắng chống lại họ, hoặc trong trường hợp xấu nhất là tôi sẽ cắt cổ tay tự sát. Những ý nghĩ về việc họ đột nhập và xé xác tôi ra từng mảnh bằng tay không cứ chạy rầm rập qua đầu tôi. Thế nên tôi không muốn tìm hiểu xem họ định làm gì với tôi và họ sáng tạo đến mức nào đâu. Khi tôi ngồi đó, cố gắng không gây ra bất kỳ tiếng động nào, tôi quyết định ngó ra ngoài lần cuối. Khi nhìn ra bên ngoài, tôi lại đối mặt với những con người ấy, vẫn ở vị trí đó, vẫn nhìn chằm chằm vào nhà tôi. Nhưng sau đó xuất hiện một âm thanh, nghe như 3 tiếng súng được bắn ra một cách có chủ ý cách nhà tôi vài dãy nhà. Gần như ngay lập tức, những người bên ngoài quay đầu về phía phát ra âm thanh và không chút do dự bắt đầu chạy nhanh về phía đó. Một số người trong số họ la hét trên đường hoặc phát ra âm thanh như những con thú hoang. Tôi nghĩ có lẽ có khoảng 10 hoặc 20 người đứng xung quanh nhà tôi, nhưng tôi đã nhầm. Khi tôi nhìn qua lỗ mắt thần để thấy họ rời đi, ngày càng nhiều người trong số họ cứ chạy ngang qua nhà tôi, gần như cả phút, khiến tôi thoáng nghĩ rằng đám đông sẽ không bao giờ kết thúc. Nhưng cuối cùng tất cả đều tĩnh lặng và không còn một bóng người hay tiếng động nào ở gần nhà tôi nữa. Đó là tất cả. Mình an toàn rồi, tôi nghĩ. Tôi tựa lưng vào cửa và thở phào nhẹ nhõm. Và rồi tôi nghe thấy một giọng nói khác. Tôi lại nhìn qua lỗ mắt thần và thấy ai đó ở bên kia đường. Một người phụ nữ da đen và một người đàn ông trung niên đang thận trọng di chuyển về phía nhà tôi trong tư thế cúi người. Người phụ nữ cầm một chiếc rìu và người đàn ông dường như đang mang một cây gậy bóng chảy. Đi thôi, chúng sẽ sớm quay lại đấy. Người phụ nữ ra hiệu cho người đàn ông theo sau và họ dừng lại ngay trước cửa nhà tôi. Này, cậu kia. Cô ấy cố gắng nói nhỏ nhưng đủ lớn để tôi có thể nghe thấy. Này, cô gõ cửa. Cậu cần phải đi với chúng tôi ngay bây giờ. Những kẻ điên đó sẽ quay lại sớm thôi. Tôi nắm chặt con dao hơn và nín thở. Nhìn này, chúng tôi không phải chúng. Giờ thì đi thôi. Mở cửa đi. Người phụ nữ gắt gỏng. Cậu ta sẽ không mở đâu. Người đàn ông lắc đầu. Nào, đi thôi. Có lẽ thực tế là tôi rất không muốn ở một mình nữa trong khoảnh khắc đó, nên tôi nhanh chóng mở khóa và hé cửa ra. Này, tôi gọi họ từ sau cánh cửa, giấu con dao đi. Cuối cùng, người phụ nữ nói. Nào, chúng sẽ quay lại sớm thôi. Chúng ta cần phải đi ngay. Đợi đã, bản tin nói là chúng ta nên ở trong nhà mà. Tôi cãi lại. Kệ nó, chẳng ai tới giúp mình đâu. Đi nhanh lên, nếu không bọn tôi sẽ đến điểm sơ tán mà không có cậu. Tôi biết không còn thời gian để tranh cãi nữa và cũng càng ít thời gian hơn để chuẩn bị đồ đạc mang theo trước khi lũ quái đàn đó quay trở lại. Nên tôi chỉ khóa cửa nhà và để chìa khóa ở bụi cây gần đó. Nhân tiện, tôi là Angela và đây là Travis, người phụ nữ nói. Rời khỏi đây theo cách này sẽ an toàn hơn. Tôi tự giới thiệu và hỏi chuyện gì đang xảy ra. Tôi cũng không chắc. Mọi người bắt đầu hành xử như bị điên. Thị trấn đã bị cách ly, nhưng có một trạm kiểm soát nơi chúng ta có thể thoát ra ngoài. Có quân đội ở đó, Travis nói với giọng khàn khàn. Nên ở đó chờ có lẽ sẽ an toàn hơn là ra ngoài thị trấn. Làm sao anh biết? Tôi hỏi. Tôi không chắc đâu, nhưng đó là ván cược tốt nhất của chúng ta đấy. Trước tiên phải tìm cậu bé của chúng ta đã, Angela nói. Cậu ta kiên quyết phải bắn vài phát để đánh lạc hướng chúng và cứu mạng cậu. Cậu ấy sẽ gặp chúng ta ở trạm xăng. Hành trình tới trạm xăng không có gì đáng lo ngại. Đường phố vắng tanh, nhưng chúng tôi thấy một số xe hỏng và một vài xác chết từ xa. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy xác chết trước đây, chứ đừng nói đến những xác chết bị xé nát như thế này, nên tôi cố gắng nhìn đi chỗ khác và không nghĩ về cách mà những người này đã chết. Tuy nhiên, không có kẻ điên nào trên đường phố, hoặc bất cứ ai sống sót, nói chung. Khi chúng tôi đến trạm xăng, có một chàng trai trẻ đang đợi ở đó. Cậu ấy trông không quá 18 tuổi. Ricky, cậu làm tốt lắm. Angela chào cậu ta. Đây là anh chàng mà cậu đã liều mạng để cứu đấy. Tôi nợ cậu lần này, anh bạn. Tôi bắt tay cậu ta và chờ nhóm hướng dẫn thêm. Này Travis, anh ổn chứ?
Angela hỏi, và khi tôi liếc nhìn anh ta, tôi thấy anh tái nhợt. Chỉ thấy hơi mệt thôi, tôi sẽ vào nhà vệ sinh. Anh ta trả lời rồi biến mất vào trong trạm xăng. Ricky đề nghị chúng tôi gom hết số thức ăn còn lại trong trạm nên chúng tôi đi vào trong. Bên trong trạm xăng trông như bị bỏ lại trong cơn hoảng loạn. Một số hàng hóa bị đổ ngã, sàn nhà dính đầy chất lỏng từ chai lọ vỡ vào, phần lớn các kệ hàng bị cướp phá. Ricky đảm bảo với chúng tôi rằng cậu ấy đã thăm dò nơi đó và nó an toàn, nhưng tôi vẫn cảm thấy bất an, như thể một trong những kẻ kia sẽ nhảy sổ vào tôi từ các góc khuất. Tôi nhặt lấy bất cứ thứ gì tôi cho là cần thiết, như sô-cô-la, khoai tây chiên, nước và tất nhiên là thuốc lá. Bạn không bao giờ biết khi nào bạn có thể cần chúng. Khi tôi vào nhà vệ sinh để đi tiểu thì nghe thấy tiếng động lớn như đổ vỡ trong đó. Travis, anh ổn chứ? Tôi gọi anh ấy. Tôi nghe thấy giọng nói của anh ấy, nhưng anh ấy không trả lời. Có vẻ như anh ấy đang tranh luận sôi nổi với ai đó. Travis, tôi nghe thấy anh ấy từ bên trong một trong các phòng vệ sinh nên tôi gọi tên anh ta. Anh ấy đang thì thầm rất to, những lời nói lao xao mà tôi không thể nghe rõ. Tôi cẩn thận đến gần phòng vệ sinh và dừng lại, lắng nghe anh ta. Tôi chỉ có thể hiểu được một vài cụm từ trong cuộc nói chuyện không rõ ràng của anh ta, như không thể thoát ra được, ra ngoài, ra ngoài, ra ngoài và cho họ ăn, thứ gì đó. Travis, trong đó ổn không anh? Tôi hỏi vào mặc cho linh cảm bất an của mình. Tôi quyết định từ từ mở cửa. Trước khi tôi nhận ra chuyện gì đang xảy ra, Travis lao ra khỏi phòng vệ sinh và nhảy lên người tôi, làm tôi ngã ngửa ra sau. Tôi giữ anh ta lại khi anh ta đập đầu vào tôi. Mặt anh ta đỏ bừng và đôi mắt đỏ ngầu, những đường gân nổi lên trên cổ và trán dữ dội đến mức trông như có thể nổ tung bất cứ lúc nào. Ra ngoài, mất kiểm soát, tìm vật chủ. Anh ta la hét, những lời vô nghĩa, nước bọt của anh ta bắn khắp người tôi. Buông tôi ra, tôi cố gắng đẩy anh ta ra nhưng anh ta quá mạnh. Cửa nhà vệ sinh bật mở, Angela và Ricky lao vào, hét vào mặt Travis để ngăn anh ta lại. Sau vài phút điên cuồng la hét, kêu gào và vùng vẫy, rồi Travis hoàn toàn gục xuống. Tôi đẩy anh ta ngã lăn ra sàn, lúc đó mới nhận ra có một chiếc rìu cắm thẳng vào trán anh ta. Đôi mắt anh ta mở to, vẫn còn đỏ ngầu và một vũng máu đang tràn ra trên sàn xung quanh đầu anh ta. Tôi lùi vào tường, thở hổn hển, và khi adrenaline giảm bớt, tôi bắt đầu cảm nhận được sự bỏng rát trên cánh tay. Tôi bị những vết cắt sâu và nước bọt của Travis văng khắp người. Ôi không. Tôi nhìn chằm chằm vào những vết cắn, tay tôi run lên không thể kiểm soát được. Thế là hết, tôi nghĩ. Trong tất cả những bộ phim về xác sống tôi đã xem, đây là cách mà mọi thứ kết thúc. Chết tiệt, Travis, tôi gần như không nghe thấy Angela nói khi đứng cạnh xác anh ta. Cô ấy và Ricky thảo luận với nhau về chuyện gì đó, nhưng tôi lúc này đã ở trong thế giới riêng của mình. Này, cậu ổn chứ? Angela lay tôi, kéo tôi ra khỏi trạng thái bần thần. Anh ấy đã lây nhiễm cho tôi nói với giọng run run. Cậu chả làm sao đâu, cô ấy đáp lại. Nhưng virus, anh ta cào tôi và tôi nghĩ tôi đã bị nước bọt của anh ta dính vào miệng với những vết thương nữa. Đây không phải là virus, Angela lắc đầu. Đó là một loại ký sinh trùng. Và tất cả chúng ta đều mang nó trong mình. Ký sinh trùng. Tôi vẫn còn sốc vì mọi chuyện vừa xảy ra. Tôi tưởng cô nói cô không biết chuyện gì đang xảy ra cơ mà. Angela thở dài. Tôi làm việc cho công ty dược phẩm của thị trấn với vai trò thư ký. Khi mọi chuyện bắt đầu vào hôm nay, tôi nhận được tin nhắn trên điện thoại công ty từ người đồng nghiệp tên là Daniel. Anh ấy nói chuyện mơ hồ lắm, nhưng anh ta bảo tôi hôm nay đừng nên đi làm, trong thị trấn không an toàn. Anh ấy nói có một loại ký sinh trùng chết người miễn nhiễm với thuốc và tất cả chúng ta đều đã bị nhiễm. Vì vậy chúng ta nên dùng thuốc kháng sinh để ngăn chặn sự phát triển của nó. Đó là tất cả những gì tôi biết. Thế à? Ricky xen vào. Thật điên rồ. Tôi biết nó nghe như thế nào. Angela tiếp tục. Nhìn này, Daniel là nhà nghiên cứu tại phòng thí nghiệm. Vì vậy tôi chắc chắn rằng anh ta biết nhiều hơn chúng ta và anh ấy không phải là người hay phóng đại vấn đề đâu. Giờ anh ta đang ở đâu? Tôi hỏi. Anh ấy chưa trả lời bất kỳ tin nhắn nào của tôi. Qua tất cả những gì chúng tôi biết, anh ấy có thể đã chết.
Và điều cuối cùng anh ấy gửi cho tôi là chúng ta nên sơ tán qua bên kia cầu. Anh ấy nói quân đội sẽ ở đó. Lựa chọn tốt nhất của chúng ta lúc này là đến được điểm sơ tán đó. Nhưng nếu tất cả chúng ta đều bị nhiễm bệnh thì không đời nào chúng ta có thể rời khỏi thị trấn. Tôi nói. Tôi biết. Angela trả lời. Nghe đây, chính phủ đang tổ chức sơ tán là vì họ có lý do. Họ có thể có cách chữa căn bệnh này, hoặc ít nhất là một giải pháp tạm thời. Ricky và tôi đồng ý. Tôi hỏi về việc tìm vài khẩu súng nhưng họ không đồng ý, nói rằng đó sẽ là hành động tự sát. Những kẻ kỳ quặc đó rất nhạy cảm, và việc bắn chỉ một viên đạn thôi cũng có thể khiến hàng trăm tên trong số chúng lao vào chúng tôi chỉ trong vài giây. Điều đó có nghĩa là ô tô cũng không thể sử dụng được. Họ cũng nói với tôi rằng những kẻ kia dường như có tổ chức như một tổ ong, hợp tác rất tốt với nhau và không tấn công đồng loại. Ngoài ra, chúng dường như vẫn giữ được một hình thức tư duy thông minh nào đó. Điều này giải thích cho hành vi của họ trước nhà tôi. Khi chúng tôi dự trữ đủ thức ăn và nước uống thì trời đã tối, nhưng Angela đề nghị chúng tôi lập tức rời đi luôn để có chỗ trú ẩn tốt hơn. Trạm kiểm soát có vẻ không xa lắm nên sẽ không mất nhiều hơn 1 giờ để đến đó. Mỗi người chúng tôi uống một viên thuốc kháng sinh mà Angela đã mang theo, hy vọng nó sẽ làm chậm ký sinh trùng đủ đến khi chúng tôi đến được trạm kiểm soát. Tôi đã mong đợi thị trấn sẽ tràn ngập tiếng la hét và những âm thanh hoang dại thú tính khác do những thứ đó tạo ra. Và tôi đã đúng. Những âm thanh đó tuy xa xôi, nhưng luôn hiện diện xung quanh chúng tôi. Một tiếng hét ở đây, một tiếng đổ vỡ ở kia, khiến cả ba chúng tôi cứ giật mình thon thót, cẩn thận bước từng bước, thận trọng quan sát phía sau và xung quanh trong hoảng loạn. Đột nhiên, có một tiếng hét lớn ngay phía sau chúng tôi và khi quay lại, chúng tôi thấy một người đàn ông khỏa thân đang chạy cách đó một dãy nhà và biến mất sau góc đường. Chúng tôi chờ đợi, không chắc liệu anh ta có đang đùa giỡn với chúng tôi hay không. Vài giây sau, một tiếng hét khác vang lên từ con phố bên cạnh, nơi người đàn ông vừa biến mất. Vài giây tiếp theo là sự kết hợp của hai tiếng hét, một tiếng hét bạo lực và tàn nhẫn. Âm thanh còn lại là tiếng van xin, cùng với tiếng đập mạnh, cho đến khi âm thanh duy nhất còn sót lại là sự tĩnh lặng. Tôi rất muốn giúp đỡ người đang gặp rắc rối ở đó, nhưng Angela ngăn tôi lại và lặng lẽ lắc đầu. Cả ba chúng tôi cứ thế bước đi mà không nói với nhau một lời nào. Khi chúng tôi đến gần cây cầu, những âm thanh khủng khiếp xung quanh chúng tôi dần dần nhỏ đi, cho đến khi âm thanh duy nhất còn lại là tiếng bước chân của chúng tôi vang vọng khắp con phố. Sau một tiếng đồng hồ lén lút và cầu nguyện để không gặp phải một trong những kẻ quái quỷ kia, cuối cùng chúng tôi cũng đến được cây cầu. Có một rào chắn tạm thời được dựng lên từ dây thép gai và bao xi măng. Có hàng chục xác người nằm ngổn ngang trên con đường phía trước và trên cầu, thậm chí có một thi thể nằm vắt qua hàng rào chắn, khiến toàn bộ khung cảnh trông giống như một vụ thảm sát chiến tranh. Chúng tôi nấp sau một bức tường và quan sát cây cầu. Ở phía bên kia của nó, cuối con đường là một bức tường cao mà trước đây chưa từng có. Tôi nhớ mình đã tự hỏi làm thế quái nào mà họ có thể phong tỏa toàn bộ thành phố nhanh đến vậy. Cậu có thấy ai ở đó không? Angela hỏi. Trông có vẻ trống trải đấy. Tôi nheo mắt, cố gắng phát hiện bất kỳ dấu hiệu chuyển động nào bên kia cầu. Quân đội hẳn là phải ở phía trước. Đến đó xem thử đi. Ricky nói. Chờ đã, chúng ta phải cẩn thận. Angela xen vào. Nếu không có trạm kiểm soát nào cả thì sao? Hoặc nếu họ nhầm chúng ta với một trong những kẻ mất trí đó thì sao? Chúng ta làm gì có lựa chọn. Ta sắp hết thời gian ở đây rồi. Tôi sẽ đi tiên phong. Hãy bám sát tôi và trông chừng phía sau. Ricky đứng dậy và đi về phía cây cầu trước khi Angela và tôi kịp tranh cãi thêm. Chúng tôi quan sát Ricky nhảy qua chướng ngại vật một cách hết sức khéo léo và bám theo cậu ấy, cẩn thận bước vòng qua những xác chết và những vũng máu khô. Nhìn những xác chết này khiến tôi cảm thấy đau lòng. Ở đây có phụ nữ và trẻ em, những người mẹ ôm con trong giây phút cuối cùng. Angela lẩm bẩm ôi Chúa ơi với chính mình bên cạnh tôi và nói, tất cả những người này đều cố gắng sơ tán, nhưng không thành công, phải không? Tôi không biết. Tôi lắc đầu. Nhưng những người này chắc chắn không phải là những kẻ kia. Tôi vô tình bắt đầu nghĩ về những gì có thể đã xảy ra ở đây và những người này cảm thấy thế nào trong những giây phút cuối cùng đó. Ngay khi tôi vừa định lan man với suy nghĩ kỳ quặc đó thì Ricky gọi chúng tôi từ bên kia cầu. Mọi người, anh ấy đang quỳ trước một trong những xác chết trên đường.
tôi không nghĩ sẽ có sơ tán đâu. Ý cậu là gì? Tôi hỏi. Anh ta chỉ vào cái xác mà anh ta đang kiểm tra rồi đứng dậy, chống tay lên hông. Những thi thể này đều có vết đạn bắn. Anh ấy ra hiệu với chúng tôi. Tôi nghĩ vụ này là do quân đội gây ra. Những gì xảy ra tiếp theo quá nhanh để não tôi có thể xử lý. Có một tia sáng lóe lên trên đầu bức tường. Angela đang hét tên Ricky. Một tiếng nổ lớn vang vọng khắp con phố và đầu của Ricky văng về phía trước do tác động của viên đạn, khi cậu ấy lảo đảo ngã xuống mà không kịp thốt nên lời. Cậu bé tội nghiệp có lẽ thậm chí không bao giờ nhận ra thứ gì đã tấn công cậu. Bắn! Chúng tôi nghe thấy ai đó la lên từ trên tường khi một loạt đạn bắt đầu bắn về phía chúng tôi, trượt qua chúng tôi trong đường tơ kép tóc. Tôi và Angela nhanh chóng lùi lại phía sau, điên cuồng chạy thoát thân trong khi tiếng súng vẫn vang vọng. Chúng tôi cứ cắm đầu chạy cho đến khi tiếng súng thưa dần rồi cuối cùng dứt hẳn. Chúng tôi dừng lại giữa đường, thở dốc và cố gắng xử lý chuyện quái quỷ gì vừa xảy ra. Nhưng sự im lặng không kéo dài được bao lâu, vì tiếng súng đã nhanh chóng bị thay thế bằng một loạt âm thanh khác cũng đáng ngại không kém. Tiếng la hét của lũ quái vật khiến chúng tôi lạnh buốt đến tận xương tủy, mang theo sự đe dọa diệt vong. Tiếng kêu gào chết chóc của chúng giờ đây đang vây quanh chúng tôi, và chúng đang tiến lại ngày càng gần hơn. Tôi vội vã nhìn xung quanh một cách tuyệt vọng để tìm đường thoát khỏi tình cảnh này. Tiếng la hét bây giờ lớn đến mức tôi mong đợi lũ quái vật sẽ xuất hiện từ góc khuất bất cứ lúc nào và tấn công chúng tôi. Tôi nhận thấy một cửa hàng nhỏ có tấm biển đang mở trên cửa. Vì vậy tôi cố gắng mở nó bằng tất cả sức mạnh của mình, cầu Chúa rằng nó không khóa. Trước sự ngạc nhiên của tôi, cánh cửa dễ dàng bật mở, khiến tôi loạng choạng lao thẳng vào bên trong. Angela, nhanh lên! Tôi gọi người cộng sự còn lại của mình. Cô ấy có vẻ đang lo lắng điên cuồng nhìn xung quanh, tay nắm chặt chiếc rìu. Angela! Tôi lại hét lên và cô ấy quay đầu về phía tôi, gần như nhảy thẳng vào bên trong. Tôi đóng cửa và cúi xuống phía sau quầy. Đúng lúc hàng tá kẻ quái dị chạy rầm rập trên đường ngang qua chúng tôi. Tất cả đều đang la hét và làm nhảm những điều vô nghĩa, giống như Travis đã làm. Angela và tôi im lặng nhìn nhau, thở hổn hển và có lẽ đang nghĩ cùng một điều. Cái quái gì vừa xảy ra vậy? Tiếng súng lại vang lên, nhưng lần này là ở rất xa. Những người la hét dường như đều đổ xô về phía tiếng súng. Điều đó tốt cho chúng tôi. Một vài phút nữa trôi qua khi chúng tôi lắng nghe tiếng đạn và tiếng la hét. Thỉnh thoảng có một kẻ quái đản chạy ngang qua cửa hàng. Cuối cùng, Angela và tôi bắt đầu lấy lại bình tĩnh khi mọi tiếng ồn bên ngoài dần lắng xuống. Họ đã bắn Ricky, cô nói, cúi đầu nhìn xuống. Họ bắn cậu ấy. Nghe này, chúng ta cần phải tiếp tục di chuyển. Tôi tiến lại gần cô ấy, cứ vài giây lại liếc ra đường. Ở đây chúng ta không an toàn và rõ ràng là không hề có việc sơ tán. Cô có biết nơi nào khác an toàn hơn không? Cô nhắm mắt suy nghĩ một lúc, như thể đang cố nhớ lại. Nơi duy nhất tôi biết là công ty của tôi. Cuối cùng cô ấy trả lời, hệ thống an ninh ở đó khá tốt nhưng tôi không biết bây giờ nó đang trong tình trạng nào. Có thể có các nhân viên khác bị nhiễm bệnh ở đó. Đó là sự lựa chọn duy nhất của chúng ta bây giờ. Công ty dược phẩm ở cách đây không sao phải không? Chúng ta sẽ đến đó nhanh thôi. Tôi có thể ra vào. Cuối cùng cô ấy cũng đã hết bần thần và tập trung trở lại. Được rồi, đây là kế hoạch. Chúng ta sẽ đến công ty của cô và đợi vài ngày. Nếu nó có an ninh tốt, có thể đồng nghiệp Daniel của cô và một số người khác đang tìm cách chữa bệnh, đúng không? Tôi không biết. Đó chỉ là một cơ hội thôi. Họ có thể đã chết hoặc rời đi hết rồi và toàn bộ tòa nhà có thể đã bị chiếm đóng. Nghe này, đồng nghiệp của cô là người đã cho cô biết rằng đây là một loại ký sinh trùng và rằng chúng ta có thể làm chậm nó bằng kháng sinh. Anh ấy chỉ là có thể biết thêm điều gì đó. Và vì chính phủ không có ý định để chúng ta ra ngoài, nên cũng cần xem thử liệu chúng ta có thể được điều trị trước rồi mới tìm lối thoát khác hay không. Được rồi. Cô ấy gật đầu. Chúng ta hãy đi kiểm tra xem. Nếu có dù chỉ một chút cơ hội sống sót ở đó, chúng ta cần phải đến đó. Và nếu nó vắng vẻ, chúng ta vẫn có thể ở lại một chút cho đến khi nghĩ ra bước đi tiếp theo. Và nếu có lũ quái đản ở đó, chúng ta sẽ vượt qua cầu nếu chuyện đó xảy ra. Được rồi, đi thôi. Tôi nắm chặt cây gậy bóng chảy của Travis và lén nhìn ra ngoài qua cửa kính. Trông có vẻ đủ an toàn nên chúng tôi từ từ rời khỏi cửa hàng và bắt đầu lên đường.
Công ty dược phẩm đang ở ngã tư nên chúng ta phải thật cẩn thận, Angela nói. Quả nhiên, vừa ra khỏi ngõ hẻm và đến đường chính, chúng tôi đã thấy một đám quái vật lảng vảng rải rác trên đường. Chúng đi loanh quanh giữa chiếc xe bỏ hoang và những xác người. Bước chân của chúng trông không tự nhiên, như thể chúng đã quên cách đi và giờ đang học lại từ đầu. Thỉnh thoảng chúng hét lên, la lối những điều vô nghĩa hoặc thậm chí ho dữ dội và nôn mửa. Chúng ta có thể đi qua gara để tới lối vào, Angela nói và chỉ vào hàng rào an ninh dẫn vào gara ngầm. Hết sức cẩn thận, chúng tôi lần mò xuống dưới, đảm bảo ít gây ra tiếng ồn nhất có thể. Những âm thanh bên ngoài giảm dần khi chúng tôi đi đến tầng cuối. Điều này đã cải thiện đáng kể tinh thần của chúng tôi. Rất nhiều ô tô ở đây dường như vẫn còn nguyên vẹn. Chỉ có vài chiếc xe bị đâm và bỏ lại, vậy nên ai đậu xe ở đây thì không bao giờ có cơ hội thoát thân. Chúng tôi bám sát vào tường và đó là điều tốt vì ngay sau đó chúng tôi nghe thấy một tiếng hét khác. Chúng tôi đứng sững lại, cố gắng xác định xem nó phát ra từ đâu, nhưng rất khó vì tiếng vang và kích thước của gara khá lớn. Một tiếng hét khác vang lên. Liệu họ đã tìm thấy chúng tôi chưa? Chúng tôi chờ đợi mãi nhưng không có gì xảy ra. Tôi quyết định hé ra nhìn và nhận ra có một người đàn ông mặc vest công sở đang đứng giữa gara. Anh ấy đang quay lưng về phía chúng tôi, chỉ đứng đó và thỉnh thoảng đầu anh ta co giật theo kiểu không thể kiểm soát. Cửa ở ngay kia, Angela thì thầm, chỉ về phía bên trái của người kia. Tôi nghĩ đến việc lẻn qua anh ta và có nhiều khả năng chúng tôi có thể làm được, nhưng đó lại là một ván cược. Đưa tôi cái rìu, tôi nói và cô ấy ngập ngừng đưa cho tôi, hỏi tôi định làm gì. Tôi nhìn quanh một lần nữa để xem có ai khác trong gara không, nhưng có vẻ như không có ai ở đó. Ở đây cho đến khi tôi xử lý xong anh ta, và nếu anh ấy nhìn thấy tôi, đừng cố giúp tôi. Cả hai chúng ta đều sẽ bị giết thôi. Tôi hít một hơi thật sâu và bắt đầu bước những bước rất chậm về phía kẻ kỳ quặc. Tôi nín thở, sợ rằng ngay cả tiếng động nhỏ nhất cũng sẽ đánh động hắn. Kẻ kia hét lên rồi im lặng. Hắn vẫn chưa nhìn thấy tôi. Từng bước một, tôi đến gần hơn và khi làm vậy, tôi có thể nghe thấy hắn rõ ràng hơn. Tên quái vật đang lẩm bẩm điều gì đó giữa những tiếng rên rỉ và đầu hắn giật lắc. Khô không thể làm được. Thò thoát ra. Hắn cứ làm nhảm những điều như thế. Lúc này tôi chỉ còn cách hắn vài bước chân. Hắn ta hét to hơn, khiến tôi chết đứng. Tim tôi đập với vận tốc hàng triệu dặm một giờ. Ngay lúc này, tôi nghĩ hắn ta sẽ quay lại và chỉ trong vài giây nữa, đồng loại của hắn sẽ tham gia và xé xác tôi ra. Nhưng gã đàn ông lại chỉ im lặng và tiếp tục việc mình đang làm trước đó. Tôi nắm chặt chiếc rìu nhất có thể, thở ra một cách nhẹ nhất và chuẩn bị tinh thần. Trước khi kịp cho mình cơ hội để rút lui, tôi giơ chiếc rìu lên cao qua đầu và dùng toàn lực bổ xuống. Tên quái dị quay đầu về phía tôi lần cuối, đúng lúc để nhìn thấy tôi, nhưng đã quá muộn. Chiếc rìu găm vào giữa vai và cổ khiến hắn ta khuỵu xuống, máu bắn tung tóe khắp nơi. Hắn cố mở miệng định thốt ra điều gì đó, nhưng chỉ kịp phát ra một tiếng thở hổn hển trước khi ngã sang một bên. Mắt hắn vẫn mở và vũng máu bắt đầu tràn ra xung quanh. Chết tiệt, tôi thảng thốt khi chợt nhận ra việc mình vừa làm. Đột nhiên tôi cảm thấy buồn nôn, và nếu tôi có ăn bất cứ thứ gì trước đó thì chắc chắn tôi sẽ nôn hết sạch. Tôi vừa mới giết một con người. Tôi nhìn chằm chằm vào cái xác tưởng chừng như hàng thế kỷ, nghĩ xem liệu người đàn ông này có gia đình không và tên anh ta là gì, cho đến khi tôi cảm thấy có ai đó vỗ nhẹ vào vai mình. Này, chúng ta phải đi thôi, Angela nhắc nhở và tôi gật đầu, không nói được lời nào. Cô giật lấy chiếc rìu của mình ra khỏi xác chết và nói, anh phải làm vậy. Nếu anh không giết anh ta, tôi khá chắc là anh ta sẽ làm điều đó với anh đấy. Cô ấy đến gần cửa và quẹt thẻ vào đầu đọc, phát ra một tiếng bíp lớn. Cánh cửa nặng nề mở ra. Tôi nhìn người đàn ông mặc vest lần cuối và đôi mắt vô hồn của anh ấy, trước khi Angela nhắc tôi rằng chúng tôi phải đi. Cảm ơn, đồ chết tiệt. Cô ấy thở dài khi cánh cửa đóng lại sau lưng chúng tôi. Hãy... Một giọng nam đột nhiên vang lên trên loa. Angela, có phải là cô không? Daniel cô đáp lại, nhìn quanh để tìm nguồn phát ra âm thanh. Im lặng một lúc, giọng nói lại vang lên. Hãy lên tầng 2 đi. Tôi có thứ quan trọng muốn cho cô xem. Được rồi, lên đi, an toàn mà. Giọng nói lặp lại. Tôi đang ở phòng bảo vệ. Angela và tôi nhìn nhau bối rối.
Cô ấy dẫn tôi lên tầng 2 qua các đoạn hành lang từng rất gọn gàng ngăn nắp, giờ đây ngổn ngang những thùng rác bị đổ. Máy bán hàng tự động hỏng và từ những gì tôi có thể nhìn thấy được, xác của vài nhân viên. Chúng tôi vòng qua góc tường và đi đến cánh cửa có tấm biển phòng bảo vệ. Angela định mở cửa nhưng tôi ngăn cô ấy lại. Tôi nhớ đến cái cách mà họ đã bao vây nhà tôi và cố lừa tôi cho họ vào. Với tất cả những gì chúng tôi biết thì Daniel có thể đã chết hoặc tệ hơn. Nhưng trước khi chúng tôi có thể cân nhắc tiếp theo nên làm gì thì cánh cửa đã bật mở và trước mặt chúng tôi là một người đàn ông mặc áo choàng thí nghiệm, nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Hai người lâu thế? Anh ta nói với giọng thản nhiên rồi quay vào phòng. Chúng tôi theo sau. Bên trong có hàng chục màn hình đang theo dõi chuyển động thông qua camera giám sát khắp tòa nhà. Tôi nhận thấy có sự chuyển động của những kẻ quái dị trên một số màn hình, đi vất vưởng trong vài khu vực nhất định của tòa nhà và bên ngoài. Giống như những kẻ trên phố mà chúng tôi đã gặp trước đó. Daniel ngồi vào ghế của nhân viên bảo vệ và đối mặt với chúng tôi. Lúc đó tôi mới để ý đến khẩu súng anh ta đặt trên bàn bên cạnh. Dan, tôi tưởng anh chết rồi chứ, Angela nói. Nhận định của tôi chính xác đấy. Tôi nghe nói quân đội đang giết người của chúng ta, nên khi tôi bảo cô đến đó. Anh lắc đầu. Tôi đã cố gắng liên lạc lại với cô để ngăn cô đến đó, nhưng lại không được. Tôi xin lỗi, lẽ ra tôi nên biết. Angela nhún vai sau một lúc im lặng. Dan, anh nói đây là một loại ký sinh trùng. Có cách nào chữa được không? Cô hỏi. Không có cách chữa. Anh ấy trả lời một cách ngập ngừng và tim tôi như trùng xuống. Nó có thể bị làm chậm bằng thuốc kháng sinh, nhưng ngay cả khi đó, việc ký sinh trùng phát triển khả năng kháng thuốc chỉ còn là vấn đề thời gian. Chúng tôi đã cố gắng tìm cách chữa trị nhưng không thành công. Loại ký sinh trùng này là gì? Tôi hỏi. Dan thở dài và gật đầu. Anh đã từng nghe về Toxoplasma gondii chưa? Anh ấy hỏi. Tôi không trả lời. Toxoplasma gondii, Dan nhắc lại, là một loại ký sinh trùng chỉ có thể phát triển trong ruột mèo. Nó lây nhiễm sang một con chuột và chiếm lấy tâm trí của con vật. Sau đó, nó khiến cho con chuột trở thành con mồi dễ bắt và bị mèo ăn thịt. Con mèo sau đó nuốt ký sinh trùng và voi la. Nó sống một cuộc sống hạnh phúc. Lúc này, bản thân ký sinh trùng không gây hại cho con người. Nó có gây ra một số thay đổi nhỏ về hành vi, nhưng mọi người có thể sống chung với nó mà không hề biết mình đã bị nhiễm. Tất cả chuyện này không phải chỉ là một tai nạn, phải không? Angela và tôi chăm chú, nín thở lắng nghe. Không, Dan thở dài, trông có vẻ ngượng ngùng. Không phải vậy. Anh tiếp tục sau một khoảng dừng ngắn. Chính phủ rất quan tâm đến những thay đổi tâm lý mà T-Gondii gây ra cho con người, nên họ nghĩ điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta có thể kiểm soát ký sinh trùng và sử dụng nó cho lợi ích của mình. Vì vậy, họ đã thành lập một công ty dược phẩm giả ở thị trấn này và chuyển chúng tôi đến đây để thực hiện dự án. Họ thuê một số công dân như Angela để duy trì hình ảnh một công ty bình thường, nhưng đằng sau đó, chúng tôi đang thực hiện thí nghiệm với T-Gondii. Nhưng tại sao? Tôi hỏi. Tại sao lại dùng nó? Có rất nhiều lý do, nhưng lý do chính là tạo ra một quốc gia vâng lời và tuân thủ. Ít nhất thì đó là mục tiêu ban đầu. Sau thành công bước đầu trong việc kiểm soát T-Gondii và đảm bảo những thay đổi hành vi mà nó gây ra ở con người sẽ là những thay đổi mà họ mong muốn, những người chỉ huy đã ra lệnh bắt đầu truyền nhiễm ký sinh trùng cho người dân. Cái gì? Angela kinh hoàng. Dan tháo kính ra và dụi mắt. Chúng tôi lây nhiễm ký sinh trùng thông qua que gạc họng và dụng cụ ấn lưỡi. Chắc cô còn nhớ biện pháp phòng ngừa mà thị trấn đã áp dụng để ngăn chặn đợt bùng phát Ebola có thể xảy ra cách đây 5 tháng. Tất cả công dân phải hoàn thành việc khám xét cổ họng bắt buộc và do đó đã bị nhiễm bệnh mà không hề biết. Những người chuyển ra khỏi thành phố trong thời gian đó đều được theo dõi cẩn thận. Có lẽ bây giờ họ đã bị xử lý hoặc bị bắt giữ rồi. Tôi nghĩ về tất cả những điều này trong một giây. Tôi chưa bao giờ thực hiện xét nghiệm cổ họng. Tôi trả lời. Bằng cách nào? Dan hỏi. Lúc đó tôi vẫn chưa chuyển đến đây. Chà, vậy trừ khi cậu ăn phải một ít phân có chứa loại ký sinh trùng cụ thể này, nếu không thì cậu an toàn. Tôi cảm thấy niềm hy vọng mới trào dâng. Tôi cảm thấy như thể tảng đá đang đè nặng trên ngực mình vừa được nhấc ra. Dan nói tiếp. Dù sao thì lúc đầu, mọi thứ đều ổn. Tỷ lệ tội phạm trong thị trấn bắt đầu giảm, thành phố ổn định hơn, vân vân. Trên thực tế,
Mọi chuyện diễn ra tốt đẹp đến nỗi các quan chức cấp cao đã lên kế hoạch tiến hành một thí nghiệm khác. Trong đó họ có thể điều khiển ký sinh trùng để gây ra những thay đổi hành vi khác nhau và sử dụng nó như một vũ khí hủy diệt hàng loạt. Nhưng sau đó mọi chuyện đã vượt quá tầm kiểm soát. Angela hỏi. Đúng. Người dân bắt đầu phàn nàn về cảm giác mệt mỏi và sau đó có báo cáo về các cuộc tấn công bạo lực và... Cậu biết phần còn lại rồi đấy. Tôi đã quan sát một số người bị nhiễm bệnh và rõ ràng những gì xảy ra cũng giống hệt như vậy với lũ chuột. Ký sinh trùng nắm quyền kiểm soát vật chủ. Tôi không biết liệu vật chủ có còn nhận thức không, nhưng tôi đoán là còn. Có lẽ giống như một số loài ký sinh khác, vật chủ chỉ đơn giản không thể kiểm soát được hành động của mình. Vậy tại sao ký sinh trùng lại gây ra loại hành vi bạo lực này? Tôi hỏi. Tôi đoán là chúng muốn có toàn quyền kiểm soát. Chúng có thể kiểm soát hầu hết các tế bào thần kinh trong vật chủ, nhưng không phải tất cả. Đầu óc tôi nhớ lại tất cả những điều tôi đã nghe bọn quái đản nói kể từ khi chuyện này bắt đầu. Tìm vật chủ, mất kiểm soát, ra ngoài. Thấy không? Dan chỉ vào màn hình hiển thị của camera cho chúng tôi thấy một kẻ quái dị đang ở cửa trước co giật và ôm đầu, như thể anh ta đang đau đớn. Bất cứ ý chí con người nào còn lại trong cơ thể đó đang chiến đấu để giành quyền kiểm soát, nhưng ký sinh trùng quá mạnh. Dan tiếp tục nói. Anh ta quay lại nhìn chúng tôi. Sau khi dịch bệnh bùng phát, chính phủ đã thông báo sơ tán tại một số trạm kiểm soát trong thành phố, nhưng họ đã thay đổi kế hoạch khi nhận thấy mức độ nghiêm trọng của tình hình. Nhóm nghiên cứu của chúng tôi dự kiến sẽ được sơ tán ngay trong trường hợp có đợt bùng phát, nhưng họ không bao giờ xuất hiện, bỏ mặc chúng tôi ở đây cho đến chết. Bao nhiêu năm làm việc cho họ và đây là cách họ trả ơn chúng tôi. Anh ấy đứng dậy và đi lại xung quanh. Anh giơ ngón trỏ lên và nói tiếp. Nhưng chính phủ không biết một điều. Khi họ chuyển dự án nghiên cứu đến đây, nhóm nghiên cứu đã nhận thức được về nguy cơ dịch bệnh bùng phát và người đứng đầu dự án đã xây dựng một lối thoát bí mật mà cấp trên của mình không hề hay biết. Đó là cách mà hầu hết nhân viên đã thoát khỏi đây. Chắc chắn là họ đã ra đến ngoại ô thành phố rồi. Đợi đã, họ đã thoát ra ngoài rồi à? Angela ngắt lời. Daniel thò tay vào túi áo khoác và rút ra một chiếc chìa khóa. Chìa khóa này chỉ được trao cho nhóm nghiên cứu. Anh đưa nó cho Angela. Bên trong kho chứa đồ ở tầng hầm 2 là một khu vực có rào chắn mà cô có thể mở bằng chiếc chìa khóa này. Từ đó sẽ có một con đường thẳng từ cống thoát nước ra bên ngoài. Cấp trên luôn được thông báo đây là bãi rác nên họ không bao giờ nghi ngờ gì cả. Khoan đã, còn anh thì sao? Cô hỏi. Anh ta mỉm cười mơ hồ rồi ngồi xuống. Không có cách nào trốn thoát khỏi những gì tôi đã làm. Đây là luyện ngục của tôi. Các bạn nên đi. Chỉ là vấn đề thời gian trước khi chính phủ tiêu diệt cả thành phố. Đúng lúc đó, dưới lầu vang lên một tiếng va chạm lớn. Cả ba chúng tôi liếc nhìn vào màn hình giám sát của camera, chỉ để thấy những kẻ quái dị đã phá vỡ cửa kính ở lối vào. Chết tiệt, có vẻ như chúng ta đã hết thời gian rồi. Dan nói rồi nhét khẩu súng vào tay Angela. Dan, Angela định khuyên nhủ thêm nhưng anh ta đã giơ tay lên và khiến cô im lặng. Đi, anh ấy sốt ruột nói. Tôi sẽ đánh lạc hướng chúng cho hai người. Không còn do dự, Angela và tôi chạy nhanh xuống hành lang vốn đã vang vọng tiếng la hét và gọi thang máy. Chúng tôi chờ đợi, hy vọng nó sẽ đến trước khi những kẻ quỷ quái đến và cuối cùng khi nó đến, chúng tôi nhảy vào và nhấn nút B2. Điều cuối cùng chúng tôi nghe thấy trước khi cánh cửa đóng lại là giọng của Dan hét lớn. Ở đây này lũ bệnh hoạn khốn kiếp, và tiếng la hét càng trở nên dữ dội hơn. Tiếng bước chân và tiếng la hét của chúng vang vọng qua các đường ống xung quanh thang máy khi chúng tôi đi xuống, và chúng tôi cầu nguyện rằng nó sẽ không dừng lại trước khi đến được tầng hầm. Tiếng la hét nhỏ dần và vài giây sau, cửa mở ra và chúng tôi đứng trong một hành lang tối om. Một tiếng hét rất lớn khác vang lên khi một kẻ quái đản lao thẳng vào chúng tôi. Nhưng trước khi hắn có thể tiếp cận chúng tôi, Angela đã găm một viên đạn vào trán hắn, khiến hắn im lặng vĩnh viễn. Chúng tôi chạy nhanh qua tầng hầm mờ mịt cho đến khi tới được một cánh cửa trông có vẻ chắc chắn. Cô ấy dùng chìa khóa mở nó và dẫn tôi vào trong căn phòng âm u, bừa bộn vốn là nhà kho. Phía bên kia căn phòng là một hàng rào có cổng dẫn đến một hành lang tăm tối. Angela mở khóa và ra hiệu cho tôi đi trước. Tôi lao vào trong và khi làm vậy, tôi nghe thấy tiếng cửa đóng lại và tiếng chìa khóa xoay trong ổ. Tôi quay lại để thấy Angela đang đứng sau cánh cổng, vẻ mặt cam chịu. Angela,
Cô làm gì vậy? Tôi hỏi. Cô ta lắc đầu. Đây là điểm đến cuối cùng của tôi rồi. Angela, chờ đã. Có lẽ cô vẫn ổn mà. Chúng ta có thể... Tôi có thể cảm thấy mình đang biến đổi. Cô khóc. Cậu phải đi mà không có tôi. Tôi không nói nên lời. Tôi biết cô ấy đúng, nhưng tâm trí tôi vẫn đang cố tìm kiếm một giải pháp. Angela lau nước mắt rồi thò tay vào túi rút ra một bức ảnh. Cô ngắm nhìn nó và bật ra một tiếng nức nở lớn. Sau đó cô ấy đưa nó cho tôi và khi xem qua, tôi thấy đó là ảnh của một cô bé mặc đồng phục học sinh, đang tươi cười. Đó là con gái tôi, Helena. Cô ấy nói, địa chỉ của con bé ở phía sau. Làm ơn, hãy tìm con bé và đưa cái này cho nó. Angela, thôi nào, cô có thể tự mình đưa nó cho con bé khi chúng ta thoát khỏi đây mà. Tiếng la hét ở phía xa lại bắt đầu to hơn. Cô ấy lắc đầu và khịt mũi, lau đi những giọt nước mắt vừa mới hình thành. Hứa với tôi đi. Cô nắm chặt tay tôi qua hàng rào. Hứa với tôi là anh sẽ tìm thấy con bé. Tôi gật đầu và nói với giọng run rẩy, tôi hứa. Tốt, tôi sẽ dành cho lũ khốn này một lời tạm biệt đáng nhớ. Cô thả ba lô xuống đất và chuẩn bị súng của mình. Những tiếng la hét mà chúng tôi đã nghe thấy ở các tầng trên trước đó giờ đây đã tràn ngập tầng hầm. Angela, tôi gọi và cô ấy quay lại nhìn tôi. Cảm ơn, tôi nói. Cô ấy gật đầu và biến mất khỏi căn phòng. Vài giây tiếp theo là sự hỗn loạn giữa tiếng la hét và tiếng súng, cho đến khi tất cả những gì còn lại chỉ là tiếng la hét. Tôi nhắm mắt lại và gạt đi những giọt nước mắt. Tôi hầu như không còn động lực để đi tiếp, nhưng tôi biết mình không thể dừng lại. Tôi phải ra ngoài và tìm Helena. Vài giờ tiếp theo thật mờ mịt, Lê bước qua làn nước hôi hám trong cống ngầm với những lối đi gần như không thể đi được. Cho đến cuối cùng thì tôi cũng được nhìn thấy những tia nắng chiếu qua lưới sắt của một cổng rào khác. May mắn thay, nó đã được mở khóa và tôi bước ra ngoài vào một kênh nước đầy bùn và phân. Tôi nghe thấy tiếng trực thăng vo ve và nhìn lên trên kịp lúc để thấy nó bay dưới ánh nắng ban mai về hướng thành phố. Tôi nhìn lại, thấy thành phố giờ đây đã bị bao vây bởi những bức tường khổng lồ và các phương tiện quân sự xung quanh. Tuy nhiên, họ ở cách tôi khá xa, vì vậy tôi được an toàn. Tôi lấy bức ảnh của Angela ra để chắc chắn rằng nó vẫn còn trong túi và nhìn vào mặt sau của nó. Bên dưới địa chỉ là một lời nhắn của Angela được viết vội vàng. Nó nói rằng mẹ sẽ luôn tự hào về con, ngay cả khi điều đó có nghĩa là mẹ không thể luôn ở bên cạnh con. Mẹ yêu con hơn bất cứ điều gì con yêu. Ký tên, mẹ của con. Tái bút, hãy vâng lời bố khi mẹ không ở bên con nhé. Tôi kìm nén những giọt nước mắt đang trực trào ra và cất bức ảnh lại vào túi. Sau đó, tôi thay đổi danh tính. Tin tức về đợt bùng phát lan truyền nhanh chóng và các phương tiện truyền thông đưa tin về số người chết, cùng với tên của tất cả những người đã chết, bao gồm cả tôi. CBDC giải thích vụ việc với giới truyền thông là sự bùng phát đáng tiếc của một loại virus chưa xác định. Họ đề cập thêm rằng thành phố phải được khử trùng hoàn toàn và tình hình hiện đã được kiểm soát. Theo tin tức, không có người nào sống sót,